Chào mọi người đến với kênh của Huga, mình là Hùng. Thì trong video hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người một cái mẫu máy hút mùi mà bản thân mình thấy có những cái điểm rất là hay và tuyệt vời muốn chia sẻ với mọi người. Thứ nhất, đây là chiếc máy hút mùi đến từ thương hiệu Sakura. Thì Sakura thì mọi người đã quá quen thuộc với cái thương hiệu đến từ Đài Loan này rồi. Thì họ làm ra một cái sản phẩm với một cái thiết kế gọi là hoàn toàn từ Đài Loan, và chiếc máy này được gia công tại Trung Quốc nha mọi người. Thì nó có những cái ưu điểm đột phá gì? Thì xét về chiếc máy này thì đầu tiên chúng ta sẽ trải nghiệm được đó chính là tính năng vẫy tay trên chiếc máy. Cái thứ hai là khi mà chúng ta sử dụng thì chắc chắn những cái yếu tố như là hút dầu mỡ lên thì nó sẽ bám dính ở phần cánh quạt của động cơ hoặc là những cái phần lưới. Thì những cái việc này chắc chắn đó là điểm phiền toái lớn nhất đối với những người mà thường xuyên vào bếp và sử dụng cái căn bếp, cái máy hút mùi thường ngày, thì chúng ta sẽ vất vả với cái việc vệ sinh. Vậy thì với chiếc máy này, cái ưu điểm lớn nhất của nó đó chính là không cần phải vệ sinh thủ công như trước nữa, mà thay vào đó nó sẽ có một cái tính năng có tên là Auto Clear. Đây là một trong những tính năng mới được tích hợp trên chiếc máy hút mùi Sakura này. Thì bản thân nó hoạt động như thế nào? Mọi người cứ hình dung là chiếc máy này khi mà nó vận hành, nó hút lên thì cái tính năng Auto Clear chúng ta bật lên thì nó sẽ y như là trang bị một cái tính năng làm nóng lên cái phần động cơ, khiến cho dầu mỡ bám dính trên cánh quạt động cơ nó sẽ được trôi chảy xuống dưới một cái khay hứng dầu mỡ. Thì đây là một trong những cái điểm giúp cho máy được hoạt động êm ái lâu dài mà không cần phải vệ sinh định kỳ. Chỉ cần là bật tính năng Auto Clear này lên thì tính năng Auto Clear nó hoạt động như thế nào? Nó sẽ kích hoạt trong vòng thời gian đếm lùi là 10 phút. Thì trong 10 phút đó thì máy nó sẽ được làm nóng lên cái phần động cơ. Từ phút thứ nhất cho tới phút thứ 9 đến phút thứ 10 thì nó sẽ quay một tốc độ vừa phải để đẩy cái lượng dầu nó chảy xuống dưới. Thì thoạt nghe thì chúng ta nghĩ là nó làm nóng lên như thế, y như một cái dăm so hừng nóng lên thì dầu mỡ chảy xuống, rất đơn giản không ạ? Nhưng mà nó đỡ rất nhiều cho cái người ta sử dụng thường xuyên và định kỳ. Đó, so với các chiếc máy khác thì mình thấy hiện tại là chiếc máy này được trang bị đầu tiên. Các chiếc máy khác dù có tốt đến mấy thì người ta cũng chỉ mới có trang bị là gì ạ? Một cái hộp hứng dầu mỡ. Nhưng mà dầu mỡ ở đâu thì nó hứng được? Thì chắc hẳn một điều là phải có tính năng gì đó để cho dầu mỡ xuôi và chảy xuống dưới. Thì với cái phần thiết kế bên dưới của nó này, mình thấy nó thiết kế với góc độ xuôi là 11 độ, giúp cho dầu mỡ nó sẽ dồn ngược xuống cái máng hứng đó. Đây là cái phần máng hứng của nó được gắn bên dưới nha mọi người. Đây, nó có một cái hộp như thế này để hứng dầu mỡ, thì tất cả những lượng dầu mỡ thừa nó sẽ chảy xuống dưới này. Ngoài ra thì chiếc máy này nó còn được có thêm một cái tấm lưới. Cái tấm này thì nó sẽ giúp thứ nhất là ngăn cản cái lượng hơi lên một cách nhiều, thì nó sẽ giảm thiểu lại vừa phải. Và thứ hai nữa là trên cái tấm hứng này, tấm trắng này, thì nó lại có được thiết kế là những cái đường rãnh nhỏ như này, thì dầu mỡ ở trên nó sẽ chảy xuống như này. Trong quá trình hút lên mọi người hình dung nè, dầu mỡ nó sẽ chảy xuống này, thì những cái rãnh này nó nhô cao lên thì dầu mỡ nó sẽ nằm trong những cái kẽ này, và nó sẽ có cái độ trút ngược góc 11 độ như này để cho dầu mỡ nó chảy về đây. Ở đây nó có những cái vị trí lỗ, thì kết thúc hành trình thì nó sẽ như thế này. Đây mọi người hình dung này, dầu mỡ nó sẽ chảy vào trong cái này, và chúng ta tháo ra hai cái này để vệ sinh. Thực ra cái công việc vệ sinh này không nhất thiết là định kỳ nha mọi người, một thời gian dài chúng ta lấy ra vệ sinh vẫn được. Bởi vì sao? Dầu mỡ đều chảy vô trong cái ô này hết rồi. Còn lại riêng vào cái phần động cơ và chiếc máy này thì chúng ta không cần phải vệ sinh nó nữa, bởi vì nó đã có tính năng Auto Clear. Rồi bây giờ thì mình sẽ bật máy để thao tác cho chúng ta thấy được cái quá trình vận hành và sử dụng chiếc máy này như thế nào nhé. Về cái vận hành chiếc máy này thì nó sử dụng công nghệ là vẫy tay hoặc là cảm ứng chạm. Ví dụ như tay mình là một người thường xuyên đổ mồ hôi tay, nên là khi mình chạm lên những chiếc cảm ứng thì có lúc nhạy, có lúc không nhạy. Nhưng đối với cảm ứng này thì rất là nhạy với mọi người. Nhưng mà mình sẽ sử dụng tính năng vẫy tay trên chiếc máy này cho mọi người thấy được cái ưu điểm của nó. Nó gồm 3 cấp độ, 1, 2 và 3. Nếu như chúng ta tiếp tục ở cái lần thứ 3 rồi thêm một lần thứ 4 thì nó sẽ quay ngược lại là số 1. Còn nếu chúng ta tắt thì như thế nào? Quay ngược lại nhé. Nó sẽ đếm lùi trong vòng 3 phút. Nếu mà chúng ta vẫy tay thêm một lần nữa thì nó sẽ tự động tắt hoàn toàn. Thì nó cũng tương tự như các chiếc máy hút mùi khác về tính năng vẫy tay. Và chúng ta ngồi ra thì có thể là sử dụng cảm biến này. Đó. Mỗi lần chúng ta thao tác thì nó sẽ có phát ra một cái tiếng tít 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 nhỏ để hiểu là chiếc máy nó đang hoạt động và ở cấp độ như thế mỗi lần chúng ta chạm vào. Còn ở đây thì có được trang bị là một cái bóng đèn led hai bên như này.
là 3W nhé mọi người. Về cái phần động cơ này nó được trang bị động cơ là 140W và một cái cơ chế để làm nóng và chảy mỡ để vệ sinh đó, thì nó là 50W. Thì tổng công suất của chiếc máy này gồm tất cả các phần như là đèn led, động cơ và phần làm nóng là 193W nha mọi người, là tổng công suất. Rồi mọi người chắc chắn sẽ thắc mắc là cái phần làm nóng mà chảy mỡ ra như thế để vệ sinh máy như thế auto clear đó, thì nó có tốn điện không? Thì đây là một trong những câu hỏi chắc chắn nhiều người sẽ quan tâm. Thì xin thưa rằng là Sakura người ta đã có đo lường và kiểm nghiệm, thì cái số lượng điện năng tiêu thụ cực kỳ bé. Thì với trong 10 phút như này nó làm ấm làm nóng lên thôi, rồi nó quay để chạy ra, thì tiêu tốn là trong vòng thời gian 10 phút này nó sẽ là 16 đồng. 16 đồng, nó chưa tới 100 đồng. Là mọi người hình dung là cái mức độ tiêu tốn điện năng cực kỳ nhỏ. Còn chiếc máy này khi mà nó vận hành thì sao ạ? Cái điện áp là nhiều người ta quan tâm, đúng không ạ? Thì người ta đã thống kê và đo lường được, thì trong một thời gian là 1 tiếng chiếc máy này vận hành thì nó cũng chỉ tiêu tốn khoảng 365 đồng thôi. Một con số rất nhỏ và khiêm tốn. Còn về cái độ ồn của nó thì sao? Đương nhiên máy này thì nó đạt được cái lực hút rất lớn, lên tới 1000 mét khối trên giờ. Thì cái độ ồn của nó cũng ở mức được, chứ không phải là quá to nha mọi người. Mình cũng đã dùng những chiếc máy để đo thử ở trạng thái là khi nó bật cấp số 1, số 2 và số 3 như thế nào. Thì khi mà mình đo lường ở cấp độ số 3 thì độ ồn của nó luôn luôn là ở mức độ là 60 decibel. Còn những cái lúc mà ở trạng thái nhỏ, trạng thái số 1, số 2 thì nó sẽ bé hơn số này rất nhiều. Thì mình thấy một điều là chiếc máy này nó được trang bị cái yếu tố tự động vệ sinh đó, auto clear đó, thì đó là một trong những điểm xuất sắc của chiếc máy đi đường dài. Thì đi đường dài mọi người mới thấy một điều là gì? Ngoài cái việc mà độ ồn của máy, lực hút của máy, thì người ta còn quan tâm yếu tố vệ sinh. Vệ sinh luôn luôn là yếu tố hàng đầu. Bởi vì dùng lâu dài thì không ai rảnh mà cứ phải là đi tháo ra để vệ sinh liên tục như thế. Thì có được cái tính năng này thì đó là một trong những điểm đột phá. Rồi thì mình bật thử tính năng này cho mọi người hình dung nhé. Đối với tính năng auto clear này thì chúng ta sẽ bật nút nguồn lên và chạm vào nó trong vòng 3 giây. 1, 2, 3. Thì bắt đầu nó sẽ đếm lùi là 10 phút. 10 phút đếm lùi. Thì từ phút thứ nhất tới phút thứ 9 thì mọi người biết rồi đó, thì nó sẽ làm nóng cái phần động cơ lên. Những lượng dầu mỡ ở trên đang bám thì nó sẽ tự động được phân hủy và chảy xuống dưới. Mọi người biết rồi, nóng chắc chắn là dầu mỡ nó sẽ không thể bám giữ được và nó sẽ chảy xuống. Lúc này chảy xuống thì nó sẽ có những cái cơ chế như là những cái khay và cái độ dốc 11 độ như thế, thì nó sẽ chảy tất cả vào trong cái khay đựng dầu mỡ. Thì cái phút cuối cùng nó sẽ dùng cho động cơ được kích hoạt lên để đẩy những cái phần đó chảy xuống dưới hết hoàn toàn. Thì mình thấy một điều là đi đường dài bắt buộc phải có tính năng này, nó sẽ đỡ hơn rất nhiều cho người dùng. Một cái bật mí nhỏ nữa cho mọi người hình dung, tất cả các cái động cơ người ta làm ở đây nó có 2 yếu tố. Một là động cơ cánh quạt bằng nhựa, 2 là cánh quạt bằng thép. Thì trước mình đã có một video nói về hút mùi của Nhật, nó được làm bằng cánh bằng thép. Thì khi mà cánh bằng thép thì cái lực hơi nó thổi lên trên nè, cái cảm giác của nó sẽ khác hẳn hoàn toàn so với những cái quạt được dùng cánh quạt bằng nhựa. Thì cánh thép mọi người biết rồi đó, cái lực mà nó quay mình thấy là thứ nhất là nó bồng nó tạo một cái lượng gió lên nè, nó khác hoàn toàn với mọi người. Nên là cái động cơ của Sakura này nó được làm bằng cánh thép. Thì cái việc mà làm cánh thép như thế nó có 2 trường hợp lợi thế. Một là giúp cho cái lượng gió được thổi ra mạnh mẽ hơn, hiệu quả hơn. Và thứ hai nữa là thép thì nó có thể là làm cho cái cánh đó được nóng lên và chảy lượng dầu mỡ xuống. Thì đương nhiên là tất cả những cái phần này nó đều được xử lý rất bài bản. Ở thứ nhất là về phần thân vỏ được những cái lớp sơn tĩnh điện rất là dày dặn và chắc chắn như này. Thì lớp sơn này là một lớp sơn màu đen. Đương nhiên chiếc máy này nó vẫn có 2 phiên bản. Một là phiên bản màu đen như này, hình chữ tơ màu đen. Phiên bản thứ hai là một phiên bản kính cong màu trắng. Đó, thì chúng ta nếu mà yêu thích phương án là kính cong thì có thể là lựa chọn kính cong, hoặc là thích màu đen như này thì lựa chọn chữ T. Thì đối với chiếc máy này thì nó có kích thước như thế nào? Kích thước của nó thì có thể đưa lọt lòng vào trong cái khoang tủ là rộng khoảng 700. Bản thân chiếc máy này là rộng là 696. Chiều sâu của nó là nhiêu ạ? Chiều sâu của nó là 46 cm. 46 cm thì nó có thể phù hợp với những cái tủ là từ 35 cho tới 40. Nó vẫn nhô ra một xí. Thì cái việc nhô ra một xí này thì nhiều người nói là có đụng đầu hay không. Thì cái khoảng cách này nó rất bé,
nó không có quá to để chạm tới cái đầu của chúng ta, bởi vì phần tụ dưới nó to hơn mà. Nên là cái phạm vi 46 này thì nó cũng rất hiệu quả trong quá trình mà chúng ta sử dụng. Đối với những con bếp từ có 2 đến 3 vùng nấu thì cái việc mà rộng này thì cái tiết diện bao phủ của nó sẽ được tốt hơn. Mình rất thích những con hút mùi nó nhô ra như này, nên mọi người lưu ý nha, cái việc mà nhô ra cái phần thân của nó như này nó cũng là một cái lợi thế lớn đó. Còn về phần phía trước được trang bị một cái phần mặt kính như này với độ dày là 4 cm. Bữa nay tất cả những mẫu hút mùi mới thị trường người ta đều cho cái độ dày cái phần mặt trước nè nó được mỏng lại từ 3.5 cho tới 4. Còn đa phần những cái thế hệ trước thì người ta đều cho là ở mức độ là 6 cm. Nên đây cũng là một trong những cái điểm lợi thế. Thì mọi người đang để ý nè, cái thời gian đây nó đang đếm lùi lại. Còn về chiếc máy này thì nó sẽ được bảo hành là 2 năm. Nhưng mà riêng vào phần động cơ thì người ta bảo hành chúng ta là 4 năm. Mọi người hình dung đi, một chiếc máy hút mùi đến từ thương hiệu Sakura được thiết kế tại Đài Loan, được sản xuất tại Trung Quốc thì bảo hành phần động cơ lên tới 4 năm. 4 năm đủ để cho chúng ta hiểu rằng một điều là người ta đồng hành với chúng ta suốt một thời gian rất dài trong quá trình sử dụng chiếc máy này. Thì bản thân mình vừa thấy chiếc máy này ra thì mình đã chớp ngay cái vấn đề đó chính là yếu tố tự động làm sạch Auto Clear mà người dùng nào khi mua máy hút mùi chúng ta cũng sẽ quan tâm và phải bắt buộc quan tâm. Bởi vì những tính năng liên quan tới những cái khay hướng dầu mỡ này, đây là cái điều rất thực tế. Người ta thiết kế tính năng này thì tất cả thực sự mà nói rồi cũng vì người dùng cả thôi, cũng vì người dùng. Thì khi mà dầu mỡ đời này thì chúng ta chỉ cần rút trượt ra, nó có những cái đường rãnh như này nè, chúng ta trượt ra để đem ra vệ sinh. Thì đương nhiên là nó được sơn tĩnh điện như này. Thì trong quá trình chúng ta vệ sinh nó thì cũng sẽ dùng nhẹ nhàng thôi, không có dùng những cái dụng cụ mà để coi cho nó trài xước cái lớp sơn này. Chúng ta lưu ý nha. Còn bản thân mình thì thấy là những chiếc máy trước giờ đương nhiên nó có những cái tấm lưới, thì cái tấm lưới đó nó có thể bằng nhôm hoặc bằng inox, thì cái việc vệ sinh thì chúng ta vẫn phải vất vả đem ra để cọ rửa, nhưng mà nó sẽ không thể làm sạch được cái phần động cơ. Đó là cái mấu chốt của vấn đề, mọi người hiểu không ạ? Trên động cơ đó là cánh nhựa và không thể vệ sinh được, thì đương nhiên một thời gian là cái cánh nhựa động cơ nó có thể là bị bó chặt lại, mọi người hiểu không ạ? Bó chặt lại hoặc là nó nặng hơn, khiến cho cái máy nó không còn êm, còn nhẹ nhàng, góc độ nó không còn như ban đầu được nữa. Nhưng mà đối với chiếc máy này thì thời gian càng lâu dài, chỉ cần tính năng Auto Clear còn hoạt động tốt thì chiếc máy nó sẽ có được cái phần động cơ bảo đảm yếu tố là vận hành trơn tru như thời điểm ban đầu. Còn về cái tấm này thì mình nói rồi đó, nó cũng được sơn một lớp sơn tĩnh điện nha mọi người. Nó có những cái rãnh như này, đó, bên trong những cái rãnh này mọi người thấy không ạ? Nó có thể hứng được dầu mỡ và nó có độ nghiêng 11 độ. Đấy, điểm này thì mình nhắc lại thôi. Còn đương nhiên tháo nó ra thì nó sẽ có những cái con ốc như này. Mọi người thấy không ạ? Nó sẽ được vặn lên như này thôi. Còn gỡ nó ra thì cũng khá đơn giản. Đó. Thì bản thân mình thấy một điều là đối với những chiếc máy mà có những tính năng đi được dài như yếu tố là Auto Clear này thì chúng ta sẽ cần phải cân nhắc và lựa chọn nó. Nó sẽ hiệu quả hơn so với những chiếc máy mà chúng ta phải vệ sinh. Đương nhiên mua một chiếc máy thì chúng ta quan tâm không chỉ là ngoại hình, những tính năng công nghệ vải tay, chạm mỡ, mà còn phải quan tâm làm sao để đi đường dài nó có thể tự động vệ sinh sạch sẽ, có lợi cho người dùng. Và những yếu tố như tiết kiệm điện thì mình nói rồi đó, cái số điện trong vòng 1 giờ chiếc máy này hoạt động chỉ là 365 đồng. Còn yếu tố Auto Clear chỉ là 19 đồng, rất bé so với việc lợi ích mà chiếc máy này đem lại. Đương nhiên khi sử dụng chiếc máy này thì mình nói rồi đó, nó có 2 yếu tố. Một là chúng ta sử dụng bằng đường ống để thoát ra ngoài. 2, nếu như không có đường ống thì bất đắc dĩ không có đường ống thì chúng ta sẽ sử dụng những cục than hoạt tính. Hãng người ta có thể bán, nhưng mà cục than hoạt tính này không phải lắp ở dưới này nhé mọi người, không phải lắp bên dưới đâu, mà nó được lắp ở phần trên, miệng trên của máy này. Nó là một cái cục than rời độc lập. Thì cục than đó mình thấy thì ok, thì có thể gắn được, nhưng mà thực sự đó là mình nói rồi, nếu như mà nhà ai mà dùng bằng than thì tốt nhất không nên dùng máy luôn, mà chúng ta bỏ hẳn không lắp máy. Còn nếu như mà đã lắp máy thì phải cố gắng lắp được cái đường ống ngõ ra, nó phải đúng cỡ. Một là bé hơn một xí, 2 là phải to hơn. Ngõ ra của máy là 150 thì ống trên thị trường người ta đang bán những ống PVC là với đường kính 140 hoặc là 168, thì chúng ta có thể bố trí một cái đường ống là 168 thì nó sẽ đảm bảo hơn về cái lưu lượng thoát ra. Bởi vì cái lượng gió từ chiếc máy này thổi ra nó rất là lớn nha mọi người, nó rất là lớn, nên là cái đường ống nó phải đảm bảo. Rồi tiếp tục một điều nữa là cái đường ống chúng ta cố gắng đi một cái đoạn nào đó nó ngắn nhất, chỉ khoảng tầm 1,5 mét, 1 mét đến 1,5 mét là đổ lại. Còn nếu mà đương nhiên dài hơn thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái hiệu quả hoạt động của chiếc máy, đó là liên quan tới cái phần độ ồn.
đường ống càng dài mà càng bé thì chắc chắn nó sẽ rất là to khi nó vận hành. Vậy nên là đừng có đổ lỗi cho nó chiếc máy này nó bị ồn quá, hoặc là nó kêu to quá, hoặc là nó hút không hiệu quả. Là chúng ta phải để ý là yếu tố đường ống nha mọi người. Phần chiều cao máy thì nó chỉ khoảng tầm 45 cm thôi, nên là chúng ta có thể đưa lọt vào trong cái khoang tủ rộng khoảng tầm chiều cao khoảng tầm 700 là điều bình thường. Phần trên thì một cái phần ống nó nhô lên. Đấy, thì về cấu tạo chiếc máy được trang bị nó chỉ đơn giản như này thôi. Bên trong nó là một cái động cơ cánh thép được bọc xung quanh là một cái lớp giúp cho nó nóng lên, nó đang phân hủy. Thì hiện tại là cái thời gian đếm ngược nó cũng sắp tới yếu tố là còn 1 phút rồi. Thì mọi người sẽ thấy một điều là bên dưới này nè, mình không dám rờ tay lên cái phần động cơ, bởi vì nó rất là nóng. Lúc này nó đang làm nóng lên cái phần động cơ. Cái độ nóng của nó thì chắc không có gì phải nói luôn rồi, nó rất là nóng nên mình không dám chạm tay lên trên đây. Mọi người thấy không ạ? Khi mà còn 1 phút thì nó sẽ quay cái phần động cơ và nó sẽ đẩy cái lượng dầu mỡ, nó sẽ rớt xuống cái máng này, và từ máng này nó sẽ trôi qua cái phần này, nó sẽ chảy xuống cái lỗ này mọi người thấy không ạ? Chảy xuống cái phần gọi là khay hứng dầu mỡ bên dưới. Đấy, thì thực sự một điều á là về chiếc máy này nó được thiết kế từ Đài Loan, Rồi sau khi mà nó đã còn lại 1 phút thì nó sẽ kêu một tiếng tít và nó sẽ đếm lùi. Lúc này động cơ đang hoạt động nha mọi người, nó hoạt động ở cấp số nhỏ nhất. Trên này cái lượng gió này ở mức độ vừa phải nè. Nhưng mà thực sự phải chia sẻ mọi người một điều á, là khi mà sử dụng động cơ cánh thép, động cơ mà mấy cái lá này bằng thép này, thì cái phần gió của nó lên nè, cái cảm giác nó khác hoàn toàn so với những động cơ đang dùng những cái phần nhựa. Cái phần động cơ nhựa thì mình thấy là cái lực ra gió của nó đều, còn như thằng này thì nó cảm giác nó bồng bồng, nó đẩy lên, cái lượng gió của nó khác hẳn hoàn toàn nha mọi người. Đấy, khi mà bật cấp số 3 này, hơi thổi của nó lên trên trần của mình và nó sẽ dội ngược xuống nữa, bởi vì nó quá là mạnh, 1000 mét khối trên giờ. Thì cái công bố như này á thì đương nhiên là người ta đã đo lường rồi, mình không có công cụ để đo lường lại, nhưng mà thực sự một điều là cái lượng gió của nó khác biệt hoàn toàn nha mọi người. Đó, đây cái thời gian nó đếm lùi chuẩn bị kết thúc cái chu trình là 10 phút rồi đó. Lúc này thì bên trên thì nó sẽ làm mát và dầu mỡ nó sẽ bắt đầu được chảy xuống dưới. Trên này thì người ta có gắn sẵn một cái lưỡi gà. Cái lưỡi gà là giúp cho nó ngăn côn trùng từ ngoài tấn công vào. Khi mà gió thổi lên thì nó sẽ mở lên trên, khi mà không còn gió thì nó sẽ tự động khép hai cánh này xuống, cũng rất là bảo đảm cho cái phần động cơ được bảo vệ. Ở dưới thì hơi nó lên thôi, ở trên thì có lưỡi để chặn lại. Đó, thì về chiếc máy này thì mình đánh giá một điều là được thiết kế để vì người dùng. Mọi người hình dung ạ, thiết kế để vì cái lợi ích của người sử dụng lâu dài. Rồi, chiếc máy này thì đến đây là mình xin kết thúc tạm dừng cái video này. Hy vọng rằng nếu như chúng ta quan tâm chiếc máy này, có thể xem thêm những cái thông tin bên dưới cái phần mô tả mình đang để, và thậm chí là một cái đường link về sản phẩm chiếc máy này để mọi người có thể tham khảo thêm. Giá của chiếc máy này thì thực sự mà nói là nó rất tốt so với những gì nó đang mang lại, nên là mọi người có thể tham khảo. Nếu đặt mua thì có thể liên hệ với mình qua cái số hotline trên góc phải màn hình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Lưu ý một điều là về thương hiệu Sakura này, hiện nay đã có hơn 46 trạm bảo hành trên toàn quốc ở hơn 46 tỉnh thành, nên là mọi người có thể an tâm lựa chọn nó để đồng hành. Riêng Hà Nội, Hồ Chí Minh và Đà Nẵng thì có thể lắp đặt ngay trong ngày. Liên hệ trực tiếp với mình để có mức giá ưu đãi thật tốt nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người.